Kiếp sau xin được làm một đóa hoa sen nở dưới chân Bồ Tát. Ngày tắm nắng uống sương, tối nghe kinh thuyết pháp. Bao nhiêu ân oán cũ xin trả hết kiếp này. Dư thừa hay thiếu đủ, xóa hết lúc buông tay. Chẳng mong ai đáp trả vì đã thấm nợ trần. Nguyện một lòng buông xả, cho nhẹ cả tâm thân. Nguyện thương kiếp hóa thân hoa sen, cùng năm tháng nhiếp tâm bên lời phàn kinh. Nhân ân đức phát từ bi, nương lấy kiếp thân này, thuần dòng ta lãng tâm mong.